Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn cái loại slime của mình mới vừa làm nha. Đây là slime hai màu này các bạn, rất là đẹp nha. Đây nha, xanh dương và màu xanh lá. Thì mình sẽ thử coi nó sẽ ra màu gì nha. Ok, mình sẽ trộn vào với nhau nha. Wow, nó rất là đẹp nha. Nó ra màu xanh nâu các bạn, rất là đẹp. Thì mình cũng thích như vậy lắm. Thì video sau thì mình sẽ đang hướng dẫn các bạn cách làm slime nha. Thì các bạn nhớ đăng ký ủng hộ kênh mình nha, thì mình sẽ cho ra nhiều video hơn nha. Đây giống màu matcha lắm nha các bạn. Đây, các bạn có thấy rõ không? Nó giống màu matcha nha. Ok, thì cái hũ này mình đã sử dụng qua rồi. Bây giờ mình đã sử dụng nó lại một lần nữa nhưng mà không sao, mình đã rửa nó kỹ rồi nha các bạn. Thì đến đây là video của mình đã hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn nha. Bye bye.